Xin chào các bạn, và hôm nay thì sẽ cùng theo chân Phương Thúy đến bàn giao máy cắt ống laser của DMTec về một xưởng của khách hàng tại Hà Nội nhé. Máy cắt ống có model là G120S, đầu cắt của dây tool và cắt với biên dạng ống vuông tròn từ 10 đến 120 mm. Và trước mặt mình đây thì đây là một option thêm của máy cắt ống laser, bộ đỡ phôi đầu ra cho các khách hàng muốn cắt các cái biên dạng ống dài. Và tiếp theo hãy cùng theo chân mình để xem một quá trình lắp đặt và bàn giao máy cắt ống laser của DMTec cho khách hàng sẽ được diễn đạt như thế nào nhé.